Hiếm khi chúng ta được nghe những câu thơ kiểu như anh tặng em mùi máu trên áo trận sa trường, hay như máu anh và máu địch xin em cùng xót thương. Phải nhân văn lắm, phải tĩnh tâm lắm mới có thể có được những câu thơ như thế. Đó chính là những câu thơ trong bài thơ Quà tặng chiến tranh của nhà thơ nữ Trần Mộng Tú. Có thể coi Trần Mộng Tú là nhà thơ nữ Việt Nam được biết nhiều nhất ở hải ngoại. Trong một cuốn sách giáo khoa dạy văn ở Mỹ, có một bài thơ được đặt bên cạnh bài diễn văn nổi tiếng của Tổng thống Abraham Lincoln trong thời nội chiến Mỹ. Đó chính là bài thơ Quà tặng trong chiến tranh của nữ nhà văn Việt Nam Trần Mộng Tú. Xin mời các bạn nghe lại bài thơ này. Em tặng anh hoa hồng chôn trong lòng huyệt mới. Em tặng anh áo cưới phủ lên nấm mồ xanh. Anh tặng em bội tinh kèm với ngôi sao bạc, chiếc hoa mai màu vàng chưa đeo còn sáng bóng. Em tặng anh tuổi ngọc của những ngày yêu nhau đã chết ngay từ lúc em nhận được tin sầu. Anh tặng em mùi máu trên áo trận sa trường, máu anh và máu địch xin em cùng xót thương. Em tặng anh mây vương mắt em ngày tháng hạ, em tặng anh đông giá giữa tuổi xuân cuộc đời. Anh tặng môi không cười, anh tặng tay không nắm, anh tặng mắt không nhìn một hình hài bất động. Anh muôn ngàn tả lỗi xin hẹn em kiếp sau, mảnh đạn này em giữ làm kỷ vật tìm nhau.